Không ai nghĩ rằng một trong những thất bại gây chấn động nhất của Nga lại xảy ra không phải ở Donbass, không phải ở Crimea, mà là giữa biển cát nóng bỏng của Tây Phi. Tháng 4 năm 2026, giữa những cơn gió cát dữ dội ở Mali, một thứ gì đó đã sụp đổ. Không chỉ là một căn cứ quân sự, không chỉ là một chiến dịch, mà là cả hình ảnh về sức mạnh mà Moscow đã mất nhiều năm xây dựng trên lục địa châu Phi. Một tín hiệu cực kỳ bất thường bắt đầu xuất hiện khi các đoàn xe quân sự Nga liên tục biến mất khỏi những tuyến đường chiến lược phía Bắc Mali. Thông tin bị phong tỏa, liên lạc nhiễu loạn, các sân bay quân sự đóng cửa bất ngờ. Và rồi, những hình ảnh đầu tiên rò rỉ ra ngoài khiến giới quan sát chết lặng. Xe bọc thép Nga cháy đen giữa sa mạc. Trực thăng Mi-24 bị bỏ lại. Các đơn vị thuộc quân đoàn châu Phi của Nga tháo chạy trong hỗn loạn. Điều đáng lo ngại hơn, đây không phải một cuộc phục kích thông thường. Đây là một chiến dịch phối hợp quy mô lớn, với độ chính xác khiến nhiều chuyên gia quân sự bắt đầu đặt ra một câu hỏi cực kỳ nguy hiểm: ai đang đứng phía sau? Bởi phía sau cuộc tháo chạy ấy là hàng loạt dấu hiệu cho thấy một ván cờ lớn hơn nhiều đang được kích hoạt. Trước khi vào buổi phân tích hôm nay, tôi muốn nhắc lại câu nói của Chủ tịch của Hồ Chí Minh làm kim chỉ nam: tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng. Tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy, có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc. Vậy thì cho tôi hỏi quý vị một câu, giả sử ở thời điểm hiện tại ngoài kia, những người không may phải ngã xuống, không phải những người thuộc phe Nga, cũng không phải những người thuộc phe Ukraine, mà chính là con em quý vị khán giả đang theo dõi ở đây, thì chúng ta sẽ lên tự hào hay thay vào đó là sự đau xót? Trong quá khứ và cả hiện tại, chúng ta rất trân trọng những gì nước Nga vĩ đại đã cống hiến cho Việt Nam. Chúng ta sẽ luôn ghi nhận và không bao giờ được quên công ơn đó. Nhưng có lẽ tôi vẫn phải xin phép và xin lỗi những ai đã dành những tình cảm hơi thái quá và có phần thiên vị. Nhưng tôi vẫn phải nói thẳng, chúng ta nên nhìn nhận một cách khách quan và công tâm hơn, vì tất cả những hành động và kế hoạch nhằm chống lại loài người và làm ảnh hưởng đến trật tự thế giới thì đều phải lên án, vì thế giới không ai có quyền tước đi mạng sống của người khác cả. Còn bây giờ thì mời quý vị đi vào buổi phân tích chính hôm nay. Một cuộc chiến bí mật, một mặt trận mới, và có thể là khởi đầu cho sự lung lay của toàn bộ hệ thống ảnh hưởng Nga tại châu Phi. Nhưng đó mới chỉ là phần mở đầu. Bởi để hiểu vì sao Moscow lại thua đau đến vậy, cần phải quay ngược lại thời điểm mà nước Nga tin rằng họ đã kiểm soát được cả một lục địa bằng súng đạn, vàng và những đội quân trong bóng tối. Ít ai chú ý rằng, trong nhiều năm qua, châu Phi đã trở thành hậu phương chiến lược cực kỳ quan trọng đối với Nga. Khi phương Tây siết cấm vận, khi chiến tranh Ukraine nuốt dần nguồn lực quân sự và tài chính, khi nền kinh tế Nga bắt đầu chịu áp lực ngày càng lớn, Moscow cần một nơi để duy trì dòng tiền, một nơi để khai thác vàng, kim cương, uranium, một nơi để mở rộng ảnh hưởng quân sự mà không cần xuất hiện chính thức. Và đó là lúc Wagner xuất hiện, những bóng ma chiến tranh của Nga. Không cờ hiệu chính thức, không trách nhiệm công khai, không cần tuyên bố chiến tranh. Họ xuất hiện ở Libya, Sudan, Trung Phi, Burkina Faso, Mali. Ở đâu có đảo chính, ở đó có Wagner. Ở đâu có mỏ vàng, ở đó có lính đánh thuê Nga. Trong nhiều năm, Wagner hoạt động như một cỗ máy chiến tranh phi chính thức cực kỳ hiệu quả. Nhanh, linh hoạt, tàn nhẫn. Các chỉ huy ngoài thực địa có quyền quyết định gần như tuyệt đối. Họ không cần chờ Moscow phê duyệt, không cần quy trình quan liêu, không cần báo cáo nhiều tầng. Nhìn thấy mục tiêu, ra quyết định, khai hỏa, rút lui. Tất cả diễn ra trong vài phút. Và chính mô hình đó đã giúp Nga mở rộng ảnh hưởng với tốc độ đáng kinh ngạc trên khắp châu Phi. Nhưng rồi, mọi thứ bắt đầu thay đổi sau biến cố làm rung chuyển điện Kremlin năm 2023. Cuộc binh biến của Prigozhin, một cú sốc mà Moscow chưa bao giờ muốn nhắc lại. Một đội quân tư nhân từng phục vụ Kremlin quay ngược súng về phía Moscow. Đó không chỉ là khủng hoảng an ninh, đó là cơn ác mộng chiến lược. Và sau vụ rơi máy bay bí ẩn khiến Prigozhin thiệt mạng, Điện Kremlin hiểu rằng họ không thể tiếp tục để một đế chế quân sự tư nhân tồn tại ngoài tầm kiểm soát. Nga quyết định quốc hữu hóa toàn bộ di sản Wagner ở châu Phi. Nhưng chính quyết định ấy lại mở đầu cho chuỗi thảm họa sau này. Một chi tiết cực kỳ bất thường mà Mani người bỏ qua, khi Wagner biến thành quân đoàn châu Phi trực thuộc Bộ Quốc phòng Nga, họ đã đánh mất thứ nguy hiểm nhất trong chiến tranh bất đối xứng, tốc độ phản ứng. Các đơn vị từng quen chiến đấu như bầy sói sa mạc, giờ phải hoạt động như một đội quân hành chính. Mọi quyết định lớn đều phải xin phép. Mọi đòn phản công phải chờ phê duyệt. Mọi thay đổi chiến thuật phải đi qua hệ thống quan liêu quân sự Nga. Và trong chiến tranh du kích, chậm vài phút, đôi khi đồng nghĩa với cái chết. Nhưng Moscow dường như đã quá tự tin. Hoặc đúng hơn, họ đã đánh giá thấp đối thủ. Điều nguy hiểm nằm ở chỗ, kẻ mà Nga đối đầu ở Mali không còn là những nhóm phiến quân rời rạc như trước. Trong bóng tối của vùng Sahel, một thứ khác đang hình thành. Âm thầm hơn, hiện đại hơn,
và nguy hiểm hơn nhiều. Ngay từ năm 2024, các tay súng Tuareg ở phía bắc Mali đã bắt đầu thay đổi cách tác chiến. Họ không còn lao lên bằng các đoàn xe bán tải hỗn loạn, không còn chiến đấu kiểu tự phát. Các cuộc phục kích bắt đầu có chiều sâu chiến thuật. Máy bay không người lái xuất hiện ngày càng nhiều. Các đòn đánh vào xe thiết giáp Nga trở nên chính xác bất thường. Giới phân tích nhanh chóng nhận ra có ai đó đang huấn luyện họ. Có ai đó đang cung cấp dữ liệu tình báo và có thể cả công nghệ tác chiến hiện đại. Nhưng điều khiến nhiều nước lo ngại nhất là dấu vết ấy dần dẫn về Ukraine. Trong khi thế giới tập trung vào chiến trường Đông Âu, một mặt trận khác có thể đã âm thầm mở ra tại châu Phi. Không còn giới hạn địa lý, không còn giới hạn chiến tuyến. Cuộc chiến giữa Nga và Ukraine đang lan rộng theo cách mà ít ai tưởng tượng. Và Mali có thể chỉ là nơi đầu tiên phát nổ. Đầu năm 2026, tình hình bắt đầu vượt khỏi tầm kiểm soát. Chính quyền quân sự Mali lâm vào khủng hoảng tài chính. Các cam kết kinh tế với miền Bắc bị phá vỡ. Phong tỏa được siết chặt. Căng thẳng sắc tộc bùng lên dữ dội. Các nhóm vũ trang Tuareg cảm thấy bị phản bội. Và rồi một điều gần như không tưởng xảy ra. Các lực lượng Tuareg bắt tay tạm thời với những nhánh cực đoan hoạt động tại vùng Sahel. Một liên minh đầy nguy hiểm. Một thứ mà trước đó gần như không ai nghĩ có thể hình thành. Nhưng trong chiến tranh, kẻ thù của kẻ thù thường trở thành đồng minh. Đó là lúc chiến dịch mùa xuân Azawad bắt đầu được chuẩn bị. Âm thầm, bí mật và cực kỳ bài bản. Trong khi Moscow vẫn tin rằng họ đang kiểm soát được tình hình, một cơn bão thực sự đang tích tụ giữa sa mạc Mali. Các tuyến đường tiếp vận bị theo dõi, căn cứ không quân bị đánh dấu, thông tin liên lạc bị xâm nhập. Những đoàn xe Nga bắt đầu rơi vào trạng thái mù chiến thuật. Nhưng đáng sợ nhất, có vẻ như phía Nga hoàn toàn không nhận ra quy mô thật sự của mối đe dọa. Và rồi, ngày 24 đến ngày 28 tháng 4 năm 2026, mọi thứ phát nổ cùng lúc. Rạng sáng ngày 24 tháng 4, bầu trời Mali vẫn còn phủ màu xám đục của bụi cát. Nhưng bên dưới lớp cát ấy, một chiến dịch quy mô lớn đã đồng loạt khai hỏa. Điều khiến nhiều chuyên gia quân sự sửng sốt không nằm ở số lượng tay súng, mà nằm ở mức độ phối hợp. Các cuộc tấn công diễn ra gần như cùng lúc trên nhiều hướng. Không hỗn loạn, không tự phát, mà giống một chiến dịch quân sự được chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước. Và đó là lúc Moscow nhận ra họ có thể đã đánh giá sai toàn bộ chiến trường Mali. Đòn đầu tiên giáng xuống hệ thống hậu cần. Các nhóm vũ trang nhanh chóng cắt tuyến đường chiến lược nối Bamako với khu vực trung tâm. Các đoàn xe tiếp tế biến mất. Nhiều chốt kiểm soát bị đánh sập chỉ trong vài giờ. Nhưng đó vẫn chưa phải điều đáng sợ nhất. Cùng lúc ấy, sân bay quân sự Senu ở ngoại ô thủ đô Bamako bất ngờ hứng loạt tập kích bằng UAV và pháo cối. Những tiếng nổ liên tiếp vang lên trong đêm. Các kho nhiên liệu bốc cháy. Đường băng bị vô hiệu hóa. Toàn bộ hoạt động hàng không quân sự rơi vào hỗn loạn. Điều nguy hiểm nằm ở chỗ, đây là mắt xích sống còn đối với lực lượng Nga ở miền Bắc Mali. Không quân bị tê liệt đồng nghĩa với việc không tiếp viện, không vận tải, không cứu thương, không rút lui khẩn cấp. Chỉ trong vài giờ, quân đoàn châu Phi của Nga bắt đầu bị cô lập giữa biển cát khổng lồ. Nhưng cơn ác mộng thật sự mới chỉ bắt đầu. Sáng ngày 25 tháng 4, một chiếc xe bán tải chở đầy thuốc nổ lao xuyên qua tuyến phòng thủ gần căn cứ Kati. Ban đầu, nhiều người nghĩ đây chỉ là một vụ đánh bom liều chết thông thường. Nhưng mục tiêu của nó lại là nơi ở của Bộ trưởng Quốc phòng Mali. Vài giây sau, một vụ nổ khủng khiếp xé toạc khu nhà. Lửa bùng lên dữ dội. Khói đen bao trùm cả khu vực. Toàn bộ tòa nhà gần như bị san phẳng. Bộ trưởng Quốc phòng Mali thiệt mạng. Và gần như cùng thời điểm, người đứng đầu cơ quan an ninh quốc gia Mali cũng bị ám sát. Hai nhân vật quyền lực nhất trong hệ thống quân sự và tình báo thân Nga biến mất chỉ trong một ngày. Đó không còn là chiến tranh du kích thông thường nữa. Đó là một cú đánh trực diện vào cấu trúc quyền lực. Một đòn chặt đầu mang tính chiến lược. Bamako rơi vào hỗn loạn. Tin đồn đảo chính lan khắp thủ đô. Liên lạc giữa các đơn vị quân đội bắt đầu đứt đoạn. Các phe phái trong quân đội nghi kỵ lẫn nhau. Và trong lúc bộ máy chính quyền Mali rung chuyển, một chiến trường khác đang sụp đổ nhanh hơn nhiều. Kidal, tâm điểm của toàn bộ cơn địa chấn. Ít ai chú ý rằng Kidal không chỉ là một thành phố sa mạc. Nó là biểu tượng, là trung tâm quyền lực ở miền Bắc Mali, là nơi Wagner từng giành được sau những chiến dịch đẫm máu năm 2023. Moscow từng coi việc kiểm soát Kidal như bằng chứng cho thấy Nga đã thay thế hoàn toàn ảnh hưởng của Pháp tại Tây Phi. Nhưng giờ đây, chính Kidal lại trở thành nơi bóc trần toàn bộ điểm yếu của Nga. Ngày thứ 3 của chiến dịch, hơn 10.000 tay súng từ nhiều nhóm vũ trang bắt đầu siết vòng vây quanh khu vực này. Các tuyến đường rút lui bị khóa chặt, thông tin liên lạc liên tục nhiễu loạn. Drone FPV xuất hiện dày đặc trên bầu trời. Những chiếc UAV lao xuống xe bọc thép Nga với độ chính xác đáng sợ. Các tổ phòng thủ bắt đầu bị bóc tách từng lớp.
Một chi tiết khiến nhiều chuyên gia quân sự đặc biệt chú ý, các đòn tấn công bằng UAV mang phong cách cực kỳ giống chiến trường Ukraine. Đánh nhanh, đánh thấp, đánh vào xe hậu cần, đánh vào hệ thống thông tin, đánh vào tâm lý. Không tiêu diệt toàn bộ đối phương ngay lập tức mà khiến họ dần tê liệt. Đó là kiểu chiến tranh tiêu hao thần kinh cực kỳ hiện đại, và nó xuất hiện giữa sa mạc Tây Phi. Điều này khiến giới phân tích bắt đầu đặt ra câu hỏi liệu Ukraine có đang biến châu Phi thành mặt trận thứ hai chống Nga. Càng phân tích, tình hình càng đáng lo. Bên trong Kydan, các chỉ huy Nga bắt đầu nhận ra họ đã rơi vào một cái bẫy chiến lược. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, họ không thể phản ứng đủ nhanh. Một sĩ quan ngoài thực địa phát hiện hướng tấn công mới. Ông ta muốn rút quân chiến thuật, muốn phá vòng vây trước khi quá muộn, nhưng lệnh phải chờ phê duyệt. Báo cáo được gửi lên cấp trên, rồi chuyển tiếp, rồi tiếp tục chuyển tiếp. Trong khi đó, các nhóm vũ trang ngoài kia đang khép dần vòng xiết. Đến khi Moscow phản hồi, mọi thứ đã quá muộn. Một trong những cú sốc lớn nhất xảy ra khi căn cứ điều khiển UAV-TB2 của Nga tại Kydan bị tràn ngập. Đây không chỉ là mất một vị trí quân sự, mà là mất cả đôi mắt chiến trường. Hệ thống giám sát sụp đổ, khả năng do thám gần như biến mất. Các đơn vị Nga bắt đầu chiến đấu trong trạng thái mù thông tin. Điều đáng sợ hơn, người Nga hiểu rất rõ hậu quả nếu công nghệ và tần số liên lạc bị thu giữ. Và đó là lý do một quyết định tuyệt vọng được đưa ra. Họ tự đốt căn cứ. Lửa cháy suốt nhiều giờ giữa Kydan. Kho thiết bị thiêu rụi, máy móc bị phá hủy. Các tài liệu mật biến thành cho một cảnh tượng đầy ám ảnh. Đội quân từng được xem là biểu tượng cho sức mạnh quân sự Nga tại châu Phi, giờ phải tự tay thiêu hủy chính căn cứ của mình trước khi tháo chạy. Nhưng điều khiến thế giới chú ý nhất là khoảnh khắc cuộc rút lui bắt đầu. Ngày 27 tháng 4. Dưới áp lực ngày càng lớn, Nga buộc phải chấp nhận đàm phán mở hành lang an toàn thông qua trung gian Algeria. Đó là dấu hiệu cho thấy Moscow đã mất hoàn toàn thế chủ động. Các đoàn xe bắt đầu rút khỏi Kydan. Nhiều thiết bị hạng nặng bị bỏ lại giữa sa mạc. Một trực thăng Mi-24 không thể cất cánh do hỏng kỹ thuật bị bỏ mặc tại chỗ. Các binh sĩ bị thương chen chúc trên xe tải. Nhiều người tháo bỏ phù hiệu. Không khí hoảng loạn lan rộng. Và rồi, những hình ảnh ấy tràn lên truyền thông quốc tế. Cả thế giới chứng kiến một trong những cuộc rút lui nhục nhã nhất của Nga tại Tây Phi. Nhưng điều nguy hiểm nhất không nằm ở vài chiếc trực thăng bị bỏ lại, không nằm ở vài căn cứ bị mất, mà nằm ở thông điệp chiến lược phát ra từ thất bại ấy. Nga không còn bất khả chiến bại ở châu Phi nữa. Lớp vỏ người bảo vệ quyền lực mà Moscow xây dựng suốt nhiều năm bắt đầu xuất hiện những vết nứt lớn. Và khi hình ảnh sức mạnh bị lung lay, mọi đồng minh sẽ bắt đầu đặt câu hỏi. Nếu Nga còn không tự bảo vệ được lực lượng của mình ở Mali, liệu họ có còn đủ khả năng bảo vệ các chế độ thân Nga khác tại châu Phi? Đó mới là cơn địa chấn thực sự. Bởi phía sau thất bại ở Kydan là nguy cơ cả mạng lưới ảnh hưởng của Moscow đang bắt đầu sụp đổ dây chuyền. Nhưng mọi chuyện chưa dừng lại. Bởi khi giới tình báo phương Tây bắt đầu lần theo những dấu vết còn sót lại sau trận chiến, họ phát hiện ra thứ còn đáng sợ hơn nhiều. Ukraine có thể không chỉ cung cấp thông tin, mà đang âm thầm xuất khẩu cả mô hình chiến tranh chống Nga ra toàn cầu. Và đó mới là điều khiến Điện Kremlin lo ngại nhất. Trong nhiều tháng, Điện Kremlin luôn cố giữ cho thế giới tin rằng cuộc chiến với Ukraine chỉ bị giới hạn ở Đông Âu. Một cuộc xung đột khu vực, một mặt trận có thể kiểm soát. Nhưng sau Kydan, bức màn đó bắt đầu rách toạc. Bởi càng điều tra sâu, càng xuất hiện nhiều dấu hiệu cho thấy Ukraine không còn chỉ phòng thủ. Họ đang phản công theo cách hoàn toàn khác, âm thầm hơn, linh hoạt hơn và nguy hiểm hơn rất nhiều. Ít ai chú ý rằng, ngay từ năm 2023, Kiev đã bắt đầu chuyển hướng chiến lược sang châu Phi. Ban đầu, mọi thứ trông khá ngoại giao. Các chương trình viện trợ lương thực, các chuyến thăm cấp cao, các chiến dịch xây dựng quan hệ với những quốc gia từng nghiêng về Moscow. Nhìn bề ngoài, đó chỉ là nỗ lực phá thế cô lập quốc tế. Nhưng phía sau những động thái mềm mại ấy, một kế hoạch lớn hơn có thể đã được kích hoạt. Từ cuối năm 2023 sang 2024, những dấu hiệu bất thường bắt đầu xuất hiện ở Sudan. Các đơn vị đặc nhiệm Ukraine bị nghi bí mật hiện diện tại đây. Các video rò rỉ cho thấy kỹ thuật tác chiến bằng drone FPV, chiến tranh bắn tỉa và tập kích đô thị đang được truyền đạt cho các lực lượng chống Wagner. Và rồi, một bước ngoặt cực kỳ đáng chú ý xuất hiện. Tình báo quân sự Ukraine công khai thừa nhận đã cung cấp thông tin cho lực lượng Tuareg trong các cuộc phục kích nhằm vào Nga ở Mali. Đó không còn là nghi vấn nữa. Đó là tín hiệu chính thức cho thấy Kiev đã quyết định mở rộng chiến tranh ra ngoài biên giới châu Âu. Điều nguy hiểm nằm ở chỗ, Ukraine không cần đưa hàng chục nghìn quân tới châu Phi. Họ chỉ cần xuất khẩu thứ đã được tôi luyện suốt nhiều năm chiến tranh, kinh nghiệm chống Nga, drone giá rẻ, chiến tranh phi đối xứng, tác chiến phân tán, tấn công hậu cần, bẻ gãy tâm lý. Và chính mô hình đó đang khiến Moscow đau đầu. Bởi trong chiến tranh hiện đại,
Một đội quân mạnh chưa chắc thắng, nhưng một đội quân chậm thích nghi gần như chắc chắn sẽ tổn thương nặng nề. Kidal là ví dụ rõ nhất. Các nhóm vũ trang ở Mali bắt đầu sử dụng FPV drone với mật độ bất thường. Những cú lao thẳng vào xe bọc thép, những đòn đánh vào radar, những pha tập kích đúng thời điểm đoàn tiếp vận di chuyển. Đây không phải kiểu tác chiến ngẫu hứng của phiến quân sa mạc, mà giống một bản sao thu nhỏ của chiến trường Donbass. Một số chuyên gia phương Tây thậm chí cho rằng Ukraine đang biến châu Phi thành phòng thí nghiệm chiến tranh tiêu hao chống Nga, nơi mà chỉ với chi phí rất thấp, họ có thể khiến Moscow phải phân tán lực lượng toàn cầu. Điều này tạo ra một áp lực cực kỳ nguy hiểm cho Điện Kremlin. Bởi từ sau năm 2022, chiến trường Ukraine đã trở thành cái hố không đáy hút cạn nguồn lực quân sự Nga. Các đơn vị tinh nhuệ liên tục bị kéo về mặt trận Đông Âu. Những cựu binh giàu kinh nghiệm ở châu Phi bị điều động trở lại Donbass và Kursk. Để rồi, khoảng trống ở Mali được lấp bằng lính mới. Thiếu kinh nghiệm, thiếu hiểu biết địa phương, thiếu khả năng thích nghi với chiến tranh du kích sa mạc. Một sĩ quan từng hoạt động tại vùng Sahel đã mô tả tình trạng này bằng một câu đầy ám ảnh: Wagner từng chiến đấu như bầy sói, còn quân đoàn châu Phi bây giờ di chuyển như một đoàn xe hành chính. Và trong chiến tranh bất đối xứng, đó là khác biệt giữa săn mồi và trở thành con mồi. Nhưng thất bại quân sự vẫn chưa phải cú đánh đau nhất với Nga. Cơn ác mộng thật sự nằm ở tiền, rất nhiều tiền. Bởi đằng sau sự hiện diện quân sự của Nga tại châu Phi là cả một hệ thống tài chính ngầm cực kỳ quan trọng đối với Moscow. Sau các lệnh cấm vận của phương Tây, Nga cần vàng, rất nhiều vàng. Họ cần những tuyến tài chính nằm ngoài hệ thống SWIFT, cần các nguồn ngoại tệ không thể bị phương Tây phong tỏa, và châu Phi trở thành chiếc két sắt chiến lược. Mali, Sudan, Trung Phi, những nơi ấy không chỉ là chiến trường, mà là mắt xích sống còn trong mạng lưới tài chính phục vụ chiến tranh. Các mỏ vàng được bảo vệ bằng lính đánh thuê, khoáng sản được vận chuyển qua các công ty bình phong, dòng tiền được rửa qua Dubai trước khi quay về Moscow. Theo nhiều báo cáo quốc tế, chỉ riêng hoạt động vàng tại châu Phi đã mang về cho Nga hàng tỷ đô la trong vài năm gần đây. Và giờ đây, Kidal đang đe dọa toàn bộ hệ thống đó. Bởi khi miền Bắc Mali rơi vào hỗn loạn, các khu vực giàu tài nguyên bắt đầu vượt khỏi tầm kiểm soát của Moscow. Những mỏ vàng chiến lược đứng trước nguy cơ mất trắng. Các dự án khai thác đình trệ, các tuyến vận chuyển bị đe dọa. Điều đáng lo ngại hơn, một khi mạng lưới tài chính bí mật này bị phá vỡ, áp lực lên nền kinh tế chiến tranh của Nga sẽ còn lớn hơn nhiều. Đó là lý do giới phân tích gọi thất bại ở Mali là một cú đánh vào ví tiền của Điện Kremlin. Nhưng phía sau tiền bạc, còn một thứ khác đang lung lay: uy tín. Và đây mới là thứ khó phục hồi nhất. Trong nhiều năm, Nga bán cho các chính quyền châu Phi một lời hứa cực kỳ đơn giản: Moscow sẽ bảo vệ các ông. Không cần dân chủ, không cần cải cách, không cần phương Tây. Chỉ cần đổi lấy tài nguyên, hợp đồng và ảnh hưởng chính trị, Nga sẽ giữ chế độ đó tồn tại. Mô hình ấy từng hoạt động rất hiệu quả, cho đến khi Kidal sụp đổ. Bởi hình ảnh quân Nga tháo chạy giữa sa mạc đã gửi đi một thông điệp nguy hiểm tới toàn bộ châu Phi: Nga cũng có thể thất bại. Nga cũng có giới hạn. Nga cũng có thể bỏ lại đồng minh phía sau. Điều này tạo ra làn sóng nghi ngờ âm thầm trong nhiều chính quyền thân Moscow. Ở Burkina Faso, ở Niger, ở Trung Phi, các lãnh đạo bắt đầu tự hỏi: nếu khủng hoảng xảy ra với chúng ta, liệu Nga có còn đủ sức cứu không? Đó là dạng nghi ngờ có thể giết chết ảnh hưởng địa chính trị nhanh hơn cả bom đạn. Và trong khoảng trống niềm tin ấy, một quốc gia khác bắt đầu chen vào: Thổ Nhĩ Kỳ. Một chi tiết rất ít được chú ý, sau thất bại của Nga tại Mali, lực lượng bảo vệ thân cận của giới lãnh đạo Mali dần chuyển sang phụ thuộc vào các công ty an ninh Thổ Nhĩ Kỳ. Drone Thổ Nhĩ Kỳ xuất hiện ngày càng nhiều. Các hợp đồng quân sự mới bắt đầu dịch chuyển. Ankara đang nhìn thấy cơ hội. Khi Nga suy yếu, một khoảng trống quyền lực xuất hiện. Và ở địa chính trị, khoảng trống quyền lực chưa bao giờ tồn tại quá lâu. Điều khiến nhiều nước lo ngại nhất là Mali có thể chỉ là mắt xích đầu tiên. Nếu Nga tiếp tục bị sa lầy ở Ukraine, nếu nguồn lực tiếp tục cạn kiệt, nếu các mặt trận bí mật tiếp tục mở rộng, thì toàn bộ mạng lưới ảnh hưởng toàn cầu của Moscow có thể bắt đầu rạn nứt từng phần. Từ Syria đến châu Phi, đến Mỹ Latin, một hiệu ứng domino địa chính trị có thể đang hình thành. Và đó mới là cơn bão thực sự. Bởi lịch sử cho thấy, các đế lực hiếm khi sụp đổ chỉ vì một trận đánh. Họ sụp đổ khi thế giới bắt đầu nhận ra rằng họ không còn mạnh như trước nữa. Kidal có thể chưa khiến Nga mất châu Phi ngay lập tức, nhưng nó đã phá hủy một thứ cực kỳ nguy hiểm, ảo giác về sự bất khả chiến bại. Và trong các cuộc chơi quyền lực toàn cầu, đó thường là khởi đầu cho những biến động lớn hơn nhiều. Câu hỏi bây giờ là Điện Kremlin sẽ phản công để giữ châu Phi bằng mọi giá, hay buộc phải thu hép tham vọng toàn cầu để cứu mặt trận Ukraine? Bởi nếu tình hình tiếp tục leo thang, thế giới có thể đang tiến gần hơn tới một giai đoạn mà cuộc chiến Nga-Ukraine không còn bị giới hạn bởi biên giới địa lý nữa, mà sẽ trở thành một cuộc đối đầu toàn cầu trong bóng tối. Quý vị nhận định thế nào về diễn biến này?
Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.